Rồi em tiếp tục lên chả cá hu nha cả nhà. Cái này là chả cá hu chiên nha. Thì là 1 ký thì gồm 6 miếng, một khay như vậy là nửa ký là 3 miếng nha cả nhà. Thì giá 95.000 nha cả nhà nha. Giá 95.000 một khay 3 miếng như vậy nha. Thì gia vị rất là vừa ăn luôn. Này là hợp cả 3 miền nha cả nhà nha. Đó. Không quá ngọt nha cả nhà. Cái này là cá tươi nguyên chất không pha trộn bột nha cả nhà nha. Bên em là sử dụng cá bóng với cá chỉ quết lại để tạo độ dai cho chả cá chứ không có dùng bột nha cả nhà nha. Đây rất là ngon luôn. Cả nhà mình mua về chỉ còn hấp nóng là có thể ăn rồi nha, hoặc là muốn có thể chiên giòn á, chiên giòn ăn rất là ngon nha. Thì anh chị nào lấy thì nhắn tin giúp em nha. Cái này em hết hàng bữa giờ hôm nay em có lại nha cả nhà nha.